Có những lúc trong cuộc đời, tôi đã nghĩ rằng mọi thứ đều do hoàn cảnh quyết định. Có bệnh thì phải chữa, có khổ thì phải chịu, và vận mệnh thì dường như đã được sắp đặt sẵn. Nhưng càng tu luyện, tôi càng nhận ra một điều khiến tôi thật sự chấn động. Có những thời điểm, chỉ một niệm trong tâm, lại có thể xoay chuyển toàn bộ cục diện, không phải bằng sức mạnh bên ngoài, mà bằng chính sự lựa chọn rất nhỏ, nhưng rất thật bên trong mình. Tôi đã từng rơi vào trạng thái mà thân thể mệt mỏi, tinh thần bất ổn, mọi thứ xung quanh đều như đang ép mình đi xuống. Và điều đáng nói là, lúc đó tôi không biết mình đang sai ở đâu, cho đến khi tôi nhận ra một điều rất đơn giản, nhưng cũng rất khó làm. Đó là giữ được chánh niệm. Tôi đã từng không tin điều đó, cho đến khi chính tôi trải qua. Và hôm nay, tôi muốn chia sẻ với bạn một góc nhìn rất thật. Không phải về phép màu, mà là về cách một con người thay đổi chính mình. Và từ đó, mọi thứ xung quanh cũng thay đổi theo hướng tốt hơn, để ta tín sư tín pháp hơn. Khi nhìn lại hành trình tu luyện của mình, tôi nhận ra có một giai đoạn rất đặc biệt. Đó là lúc tôi không còn ở trạng thái người thường hoàn toàn, nhưng cũng chưa thật sự bước vào tu luyện một cách nghiêm túc. Chính trong khoảng lưng chừng đó, tôi đã trải qua những thử thách khiến tôi phải tự hỏi, rốt cuộc, mình đang tin vào điều gì? Sau này, tôi nhận ra có 3 điều đã thay đổi tôi sâu sắc từ thân thể đến nội tâm. Thứ nhất, đó là nỗi sợ thực chất là thứ phóng đại của khổ nạn. Thứ hai là niềm tin không phải tự nhiên mà có, mà nó được rèn trong hoàn cảnh khó khăn nhất của mình. Và thứ ba là cơ duyên không phải ngẫu nhiên, mà nó là thứ xuất hiện đúng lúc khi tâm tính mình có chuyển biến. Tôi muốn chia sẻ từng điều một dưới đây, để chúng ta có thể bàn luận về mỗi vấn đề này. Trước đây, tôi là một người rất lý trí. Tôi tin vào những gì có thể nhìn thấy, đo lường được. Khi cơ thể có vấn đề, phản xạ đầu tiên của tôi là lo lắng. Khi cuộc sống gặp khó khăn, tôi tìm cách kiểm soát hoàn cảnh. Nhưng càng sống, tôi càng thấy có những thứ mình không thể kiểm soát được. Và điều quan trọng hơn là chính tâm mình mới là thứ quyết định mình đối diện với mọi thứ như thế nào. Tôi bắt đầu tiếp cận tu luyện cũng không phải vì quá tin, mà vì tôi muốn tìm một câu trả lời sâu hơn cho cuộc đời chính mình. Nhưng lúc đó, tôi chưa thật sự hiểu. Tôi vẫn giữ lại rất nhiều nghi ngờ, rất nhiều cái tôi. Tôi là người rất dễ bị hoàn cảnh tác động. Chỉ cần một chút vấn đề về sức khỏe, tôi bắt đầu suy nghĩ tiêu cực. Chỉ cần công việc có biến động, tôi liền cảm thấy bất an. Lúc đó, tôi vẫn học Pháp, vẫn luyện công. Nhưng nếu nói thật lòng, tâm tôi không vững. Tôi tu luyện, nhưng vẫn giữ cách nghĩ của người thường. Vẫn lo, vẫn sợ. Vẫn muốn mọi thứ thuận lợi theo ý mình. Và chính điều đó khiến tôi không tiến lên được. Khi tâm tính không đề cao, thì khi luyện công, công cũng không lên cao được. Có phải vậy không? Có một giai đoạn, tôi gặp vấn đề về sức khỏe. Không quá nghiêm trọng, nhưng đủ để khiến tôi lo lắng. Điều thú vị là cảm giác lo lắng lúc đó lại lớn hơn cả triệu chứng thực tế. Tôi bắt đầu suy nghĩ tiêu cực, tưởng tượng đủ thứ. Và càng nghĩ, thì cơ thể càng nặng nề hơn. Sau này nhìn lại, tôi mới hiểu. Đó không chỉ là vấn đề về thân thể, mà là một phép thử đối với tâm. Và chính tại thời điểm đó, tôi bắt đầu nhận ra một điều rất quan trọng là một niệm.
không phải là suy nghĩ thoáng qua, mà là sự lựa chọn sâu bên trong. Bằng cách niệm Pháp Luân Đại Pháp Hảo, chân thiện nhẫn hảo, tôi bắt đầu giữ tâm ổn định hơn, không còn phóng đại vấn đề, và không còn chạy theo nỗi sợ nữa. Và mọi thứ dần thay đổi. Nó không phải là biến mất ngay lập tức, nhưng là một sự chuyển biến rất rõ ràng trong tâm và bên ngoài thân thể. Tôi nhận ra một điều rất rõ. Có những lúc vấn đề không lớn, nhưng vì mình sợ, nên nó trở thành rất lớn. Ví dụ, chỉ là một chút khó chịu trong cơ thể, nhưng đầu óc bắt đầu tưởng tượng, liệu có phải bệnh nặng không? Từ đó sinh ra lo lắng. Rồi lo lắng lại khiến trạng thái cơ thể tệ hơn. Đó là một vòng lặp. Sau này, khi học Pháp nghiêm túc hơn, tôi mới nhận ra cái đáng sợ không phải là biểu hiện bên ngoài, mà là tâm mình đang bị dẫn động. Khi tâm đã loạn thì mọi thứ đều trở nên nặng nề. Trước đây tôi nghĩ chỉ cần mình tin là đủ. Nhưng thực tế không phải vậy. Niềm tin thật sự chỉ xuất hiện khi bạn đứng trước lựa chọn rằng tin hay không tin, giữ lại hay buông bỏ, và kiên định hay dao động. Và lúc đó, không ai giúp mình được. Tôi đã có những thời điểm như vậy. Bên ngoài thì mọi thứ không thuận lợi. Bên trong thì nghi ngờ xuất hiện. Liệu con đường mình đi có đúng không? Đó là lúc khó nhất. Nhưng cũng chính những lúc đó là lúc tôi hiểu được thế nào là tín sư tín Pháp. Trước đây tôi từng nghĩ cơ duyên là thứ tình cờ. Nhưng sau này tôi thấy không phải. Có những thời điểm tôi đọc Pháp mà không nhập tâm. Nghe đồng tu chia sẻ mà không cảm nhận được gì. Nhưng có những lúc chỉ một câu thôi lại khiến tôi bừng tỉnh. Tại sao lại khác nhau như vậy? Không phải vì nội dung thay đổi, mà là vì tâm mình đã khác đi rồi. Khi tâm mở ra, thì điều cần hiểu sẽ tự nhiên sẽ đến. Điều này, khi học Pháp tôi thấy rất rõ ràng. Bạn có thấy vậy không? Tôi nhớ rất rõ một giai đoạn. Đó là lúc tôi cảm thấy mình tu luyện nhưng không có tiến triển. Bề ngoài vẫn học Pháp, vẫn luyện công, nhưng trong tâm lại đầy những suy nghĩ hỗn loạn, so sánh bản thân với người khác, nghi ngờ chính mình, và thậm chí có lúc muốn buông lơi. Nhưng có một điều giữ tôi lại, đó là một suy nghĩ rất đơn giản. Nếu mình buông lơi học Pháp và luyện công, thì mình sẽ quay lại cuộc sống cũ. Mình vẫn là người thường. Chính suy nghĩ đó giúp tôi tiếp tục hành trình của mình. Và từ đó, từng chút một, tôi điều chỉnh lại mình. Tôi nhận ra một điều mà trước đây tôi chưa từng nghĩ tới. Nỗi sợ chính là thứ làm cho khổ nạn trở nên lớn hơn. Không phải hoàn cảnh khiến tôi khổ, mà là cách tôi nhìn nhận hoàn cảnh đó. Trước đây, tôi luôn nghĩ, tu luyện rồi thì mọi thứ sẽ tốt hơn, nhẹ nhàng hơn. Nhưng thực tế lại khác. Tu luyện không làm cho khổ nạn biến mất hết, mà làm cho tôi nhìn thấy rõ vấn đề hơn. Cách giải quyết vấn đề cũng tốt hơn và thiện hơn. Và lúc đó, tôi không còn lựa chọn né tránh nữa. Lúc đó tôi lựa chọn đối diện. Khổ nạn không phải là sai, mà là cơ hội để ta đề cao tâm tính của mình hơn. Sống trong xã hội hiện đại, chúng ta được dạy rằng phải nhanh, phải hiệu quả, phải có kết quả ngay. Khi có vấn đề thì phải giải quyết ngay. Khi có bệnh thì phải chữa ngay. Điều đó không sai. Nhưng vấn đề là chúng ta dần quên mất việc hướng nội bản thân. Tôi nhận ra một nghịch lý là
Càng chạy theo bên ngoài thì tôi càng bất an. Khi càng hướng nội thì tôi càng bình tĩnh. Trong xã hội này, niềm tin thường bị xem là cảm tính. Nhưng trong tu luyện, tôi hiểu rằng niềm tin không phải là cảm xúc, mà là một lựa chọn có ý thức. Bạn chọn tin, không phải vì bạn đã thấy hết, mà vì bạn hiểu rằng đó là con đường đúng. Và khi bạn giữ được niềm tin đó, bạn sẽ không dễ bị hoàn cảnh kéo đi. Có phải vậy không? Xã hội hiện nay thay đổi rất nhanh, nhưng tu luyện thì ngược lại. Nó không có kết quả nhanh theo kiểu người thường. Có những thay đổi rất chậm, thậm chí không nhìn thấy ngay. Điều này khiến rất nhiều người bỏ cuộc giữa chừng. Tôi nhận ra rằng tu luyện không phải là để đạt được cái gì đó nhanh, mà là để buông bỏ những thứ không nên giữ. Và quá trình đó luôn cần thời gian. Từ những trải nghiệm của mình, tôi đúc kết lại 4 điều cốt lõi thế này. Thứ nhất là một niệm có thể thay đổi cục diện. Khi ta đọc 9 chữ vàng, ta sẽ thấy điều này. Không phải theo kiểu thần kỳ, mà là khi đó tâm bạn thay đổi rồi, nên cách bạn hành động cũng thay đổi. Và kết quả cũng thay đổi theo hướng chân thiện nhẫn. Điều thứ hai là khổ nạn không phải ngẫu nhiên. Mỗi khó khăn đều mang theo một thông điệp. Vấn đề là ta có dám nhìn vào nó không mà thôi. Điều thứ ba tôi thấy là niềm tin là một quá trình lựa chọn. Không phải ai cũng tin ngay từ đầu, nhưng ai cũng có thể chọn tin khi họ thực sự muốn thay đổi cuộc sống của chính mình. Điều thứ tư là cơ duyên không phải ai cũng nắm được. Có người gặp rồi bỏ qua, có người mất rất lâu mới nhận ra, và có người khi nhận ra thì đã quá muộn. Có phải vậy không? Sau tất cả những gì tôi đã trải qua, tôi không còn nhìn cuộc sống như trước nữa. Tôi không còn hỏi, tại sao chuyện này xảy ra với mình? Mà tôi bắt đầu hỏi, mình cần thay đổi điều gì từ chuyện này? Đó có phải là hướng nội không? Tôi cũng không còn tìm kiếm những điều kỳ diệu ở bên ngoài, mà bắt đầu chú ý đến những thay đổi rất nhỏ trong tâm mình. Bởi vì tôi hiểu rằng, chính những thay đổi nhỏ đó mới là thứ quyết định con đường của mình đang đi. Tôi biết một điều chắc chắn rằng, trong những lúc khó khăn nhất, thứ quyết định không phải là hoàn cảnh bên ngoài ta đang sống. Tín sư tín pháp, học pháp và luyện công tốt thì ắt hẳn ta đang đi trên con đường chân chính. Điều tôi muốn nói thật lòng đó là, đừng đợi đến khi khó khăn mới nhìn lại mình. Đừng đợi đến khi mất đi rồi mới thấy cơ hội là quý giá. Và đừng nghĩ rằng mình sẽ luôn có lần sau. Bởi vì, cơ duyên không phải lúc nào cũng quay lại. Đừng rời bỏ con đường mình đã chọn chỉ vì một giai đoạn khó khăn nào đó. Nếu bạn đã từng trải qua những lúc dao động, hoặc có những trải nghiệm riêng trong hành trình tu luyện của mình, bạn có thể chia sẻ ở phần bình luận. Tôi tin rằng, mỗi câu chuyện của bạn đều có giá trị cho người khác. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn.